Tham vọng thất bại, món Wellington hải sản của sếp Vinh bị chê tanh và rời rạc. Ướp cái con cá bóp á, thì nó hơi tanh. Gạo mà để cuộn á, nó chưa có một cái sự kết dính, nó còn rời rạc. Cái gelée cuộn ở ngoài á, nó không có cá tính gì. Giống như là bao nhiêu lần chef Vinh đã sử dụng cái này rồi. Cái phiên bản Wellington hải sản, cá bóp với lại gạo gelée rong biển. Ướp cái con cá bóp á, thì nó hơi tanh. Gạo mà để cuộn á, nó chưa có một cái sự kết dính, nó còn rời rạc. Cái gelée cuộn ở ngoài á, nó không có cá tính gì. Giống như là bao nhiêu lần chef Vinh đã sử dụng cái này rồi. Cái sốt mới đầu Alan thấy trong bếp thì nó hấp dẫn thiệt, nhưng mà ra đây thì cũng là nước cốt dừa nấu với lại chút bột nghệ, rồi nêm nếm thì Alan thấy là nó yếu quá, nó chưa có mạnh để đủ nêm cho cuộn cá nó có một cái vị đặc trưng và đặc sắc. Look, as a judge, we try to help the chefs to elevate their dishes. I find this dish is kind of stepping a bit backwards. We've told him numerous times to stop doing the jelly, but he keeps doing the jelly. I'm disappointed in this dish. Yes, I think he loses his creation. I think it's too much. He did a fish Wellington. I'm loose a little bit about this. The dish, when you do something, should be from somewhere. Maybe he take the name because of name, but the recipe is completely... I think if it had pastry, actual pastry around, it would be yeah, good. Maybe. Yeah, or use the rice like crunchy. Or the rice. That's a little bit disappointing. Này, món thứ hai của Vinh. Rồi. Rồi, xin Salt, sugar, beetroot. Cà tím. Cái sốt coconut is okay. Turmeric, flavor coconut. There are nothing to do with the sauce and with the eggplant. This is a combination. I don't understand. Doesn't go well. As I said, the sea bass, small vegetable, are seasoning well, but they are nothing to do with the curry sauce. They are nothing to do with eggplant. Đúng rồi. Yeah, I don't know why he rolled in this jelly, but jelly about what? He just wasn't thinking too much about this dish, the execution. Yeah, that's right. Thinking too much, everything not balanced at all.